Người làm vườn tại Anh trồng loại cây nguy hiểm nhất thế giới trong lồng khóa tại nhà. Chỉ vài ngày trước, có thông tin cho rằng một người đàn ông ở Anh đã trồng loại cây nguy hiểm nhất thế giới vì ở nhà buồn chán. Đó là Daniel Emlyn John, 49 tuổi, đến từ Oxford, đã nuôi dưỡng loài cây Dendrocnide moroides, dịch ra là cây tầm ma, đáng sợ, một loại cây bản địa ở Úc và Malaysia, có thể gây ra những vết chích cực kỳ đau đớn. Dendrocnide moroides còn được gọi là Gympie hay là cây tự sát. Nó có khả năng tra tấn nạn nhân trong hơn 1 năm nếu những sợi lông nhức nhối của nó không được loại bỏ khỏi da của họ. May mắn thay, cây tự sát Gympie của Daniel Emlyn John bị nhốt bên trong một chiếc lồng có gắn biển báo nguy hiểm. Gympie là một loại cây bụi giống cây tầm ma, được cho là có khả năng gây ra vết chích như bị bỏng bằng axit nóng và bị điện giật cùng một lúc. Những người bị cây chích sẽ cảm thấy cơn đau tăng lên nhanh chóng, và nó có thể kéo dài trong vài ngày hoặc thậm chí vài tháng. Nạn nhân có thể bị mất ngủ do đau dữ dội, và trong một số trường hợp, người bệnh sẽ bị sưng tấy và có thể phải nhập viện. Tuy nhiên, Emlyn John không bị ảnh hưởng bởi những nguy hiểm và quyết định đặt mua hạt giống từ Úc để trồng cây tại nhà, mặc dù anh ấy đã xử lý nó bằng găng tay dài đến khuỷu tay để đề phòng. Anh ấy nói với Oxford Mail: "Tôi chỉ nghĩ nó sẽ tạo thêm chút kịch tính cho việc làm vườn của tôi. Nếu bạn cầm nắm nó thì có lẽ đó không phải là ý hay, nhưng tôi đã bị nó chích nhẹ qua lớp vải phía sau chiếc găng tay hạng nặng dài đến khuỷu tay của mình, và điều đó không tệ lắm. Tuy nhiên, tôi vẫn khóa lồng và giữ những chiếc lá cách xa song sắt, vì nếu như có ai đó đến quá gần và chạm vào nó, điều đó khá nguy hiểm." Các nhà nghiên cứu tại Đại học Queensland gần đây đã phát hiện ra rằng loại cây này tạo ra chất độc thần kinh tương tự như chất độc của nhện. Đồng thời, việc điều trị bằng cách sử dụng sáp tẩy lông hoặc băng dính có thể loại bỏ lông khỏi da. Loại cây này được phát hiện ở quê hương Australia khi con ngựa của một người khảo sát đường bộ bị nó chích vào năm 1866. Lá của cây có đám lông đầy độc tố, còn quả của cây Gympie thì có vị ngọt và ăn được. Năm 1994, một người đàn ông tên Cyril Bromley bị rơi vào đám cây này trong một cuộc tập trận. Ông được buộc chặt vào giường bệnh viện trong suốt 3 tuần và điều trị bằng tất cả các phương thuốc hiện có, nhưng đều vô hiệu. Một trường hợp khác được kể lại, một sĩ quan
vì không biết nên đã dùng lá cây này để chùi sau khi đi vệ sinh, đã không chịu nổi cơn đau và buộc phải tự sát. Trong những năm 1960, quân đội Anh đã điều tra về loại cây này. Giáo sư Alan Searight tại Đại học Queensland cho rằng chúng được nghiên cứu để sử dụng cho vũ khí sinh học. Bây giờ tôi xin giới thiệu về những tác dụng dược lý của vị thuốc tầm ma. Tên khoa học là Urtica dioica L. Tên tiếng Trung là sún mã. Loại thảo dược này được tìm thấy từ thời Hy Lạp cổ đại và được xem như thảo dược quý hiếm. Nó thường được tìm thấy ở các vùng lạnh tại châu Á và châu Âu. Cây tầm ma có mặt khắp nơi trên thế giới, từ châu Âu, châu Mỹ, Trung Quốc, cụ thể là Quảng Tây, Tây Tạng, Hải Nam, Vân Nam, Quảng Đông, đến Ấn Độ, Indonesia, Malaysia và Việt Nam. Ở nước ta thường gặp ở rừng, một số nơi thuộc Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Ninh Thuận, với Bà Rịa. Tác dụng thần kỳ của cây tầm ma mà không nhiều người biết. Người ta thường nghĩ đến cây tầm ma là loại cỏ mọc dại, không nhiều tác dụng. Nhưng thật sự, cây tầm ma đã được sử dụng từ nhiều thế kỷ như là một vị thuốc. Vốn sinh trưởng ở vùng có khí hậu ôn đới trên khắp thế giới và sớm được người Hy Lạp nghiên cứu, tìm ra công dụng từ thế kỷ thứ nhất. Cây tầm ma rất được ưa chuộng ở các nước châu Âu như Đức hay Áo. Tính vị: toàn cây có độc, rất ngứa. Độc chất: những lông của tầm ma chứa một dung dịch làm đau là axit formic. Chất này truyền dưới da do tiếp xúc đơn giản với liều lượng 1/10.000 mg, đủ để nổi lên những mụn đỏ. Cây tầm ma ở Việt Nam còn gọi là cây lá gai, chữ ma, gai tuyết, nàng hai, cây ngứa. Thường được người dân sử dụng làm bánh gai, bánh ít, lấy sợi, dệt lưới đánh cá. Tuy nhiên, ít người biết rằng cây tầm ma còn là một thảo dược có thể trị được nhiều loại bệnh. Tầm ma là thực vật dạng cây bụi, có dây leo, mép lá răng cưa. Trên lá và thân có lông gai. Khi chạm vào sẽ gây đau và ngứa. Cây có chiều cao khoảng từ 1 đến 2 mét, mọc nhiều nhất vào mùa hè. Cây tầm ma thường có chiều cao trên 1 mét, gốc cây hóa gỗ. Lá cây có gai, mọc so le nhau, lá hình tim, có lông, mặt trên màu xanh, mặt dưới màu trắng bạc. Hoa mọc thành bông, kép, nằm ở kẽ lá. Bộ phận dùng làm thuốc gồm có rễ và lá cây. Có thể được thu hoạch vào bất kỳ thời điểm nào trong năm. Tuy nhiên, thời điểm thích hợp nhất để thu hoạch rễ cây tầm ma là mùa thu và đông. Đào rễ cây tầm ma về, rửa sạch đất cát, cắt bỏ phần non, để nguyên hoặc thái mỏng, sau đó đem phơi khô. Rễ cây tầm ma có thể dùng khô hoặc tươi đều được. Dược liệu khô cần được bảo quản nơi thoáng mát, tránh ẩm mốc. Trong rễ của cây tầm ma đấy có chứa hàm lượng lớn chất flavonoid,
protein, giúp chống oxy hóa tế bào, ngăn chặn tác nhân gây hại cho cơ thể. Toàn cây tầm ma chứa axit cyanhydric, phần hạt giàu chất béo và các axit tự do. Các bộ phận của cây tầm ma đều có vị ngọt, tính hàn. Phần rễ cây tầm ma đi vào kinh tâm và can. Phần lá thì vào kinh bàng quang. Cây tầm ma có những tác dụng dược lý sau đây. Nó có thể được sử dụng làm thuốc lợi tiểu, long đờm, giảm đau và thuốc bổ. Để điều trị tăng sản lành tính tuyến tiền liệt, thiếu máu, viêm khớp, thấp khớp, sốt mùa hè, các bệnh dị ứng khác, bệnh thận, hội chứng kém hấp thu, cải thiện biếu cổ, tình trạng viêm phổi. Được sử dụng trên các sản phẩm chăm sóc tóc, giúp kích thích các nang tóc và da đầu, bằng dầu trị gầu. Tất cả các thành phần của cây tầm ma đều có thể sử dụng làm thuốc được. Các cành non được hái vào mùa xuân để làm thuốc bổ và làm rau. Rễ sẽ được thu hoạch vào mùa thu để làm thuốc lợi tiểu, và các phần trên ngọn như là hạt, lá được hái vào mùa hạ khi cây đang trổ hoa. Đối với làn da, nơi thu hút sự chú ý cũng như biểu hiện tình trạng sức khỏe dễ nhận biết nhất, cây tầm ma có tác dụng tốt trong việc hỗ trợ điều trị mụn trứng cá, se khít lỗ chân lông, kháng viêm, trị rụng tóc, dưỡng tóc và trị gầu. Hơn thế nữa, nếu lấy cây tầm ma xay lấy nước hay dùng tinh dầu của chúng, thì bạn có thể giảm nhẹ các cơn đau đến từ các bệnh về khớp như thấp khớp, bệnh gút và viêm gân. Một số các công dụng khác của loại thảo dược này bao gồm hỗ trợ điều trị u xơ tuyến tiền liệt, bổ sung chất xơ, trị nhiễm trùng đường tiểu, giảm các bệnh dị ứng, cải thiện kích thích và ham muốn, giúp cầm máu, hỗ trợ điều trị thiếu máu và đặc biệt là các bệnh liên quan tới hệ tiêu hóa như khó tiêu và táo bón. Cách sử dụng cây tầm ma cũng khá đơn giản. Cây tầm ma đạt tác dụng tốt nhất khi được dùng trong nấu ăn, nấu trà để có tác dụng hiệu quả với da và tóc. Rễ cây có công dụng chỉ huyết, tức là cầm máu, lương huyết, thanh nhiệt, giải độc, an thai. Nhờ vào những tác dụng trên, rễ cây tầm ma có tên thuốc là chữ ma căn, chủ ma gắn, được dùng để chữa chứng xuất huyết do huyết nhiệt, thai lậu hạ huyết, động thai, nhiệt độc ung thủng. Lá có tác dụng chỉ huyết, lương huyết, tán ứ, thường được dùng để trị chứng nôn khạc, sưng đau hậu môn, tiểu tiện ra máu, áp xe vú mới phát. Dịch chiết lá cây tầm ma đã từng được thí nghiệm làm thuốc lợi tiểu cho những người tâm suy kiệt, tụ huyết mãn tính. Hoa trị bệnh sởi. Vỏ, thân, cành cây có tác dụng lợi tiểu tiện, thanh nhiệt, chỉ huyết, tán ứ, nên được dùng điều trị các chứng ứ nhiệt, tiểu tiện không thông, sang thương xuất huyết, giang môn thủng thống. Liều dùng cây tầm ma là từ 12 đến 20 gram, dạng thuốc sắc, thuốc bột hoặc thuốc viên.
Cây tầm ma được dùng làm thuốc kháng viêm và giúp giảm đau. Lý do trong cây tầm ma chứa nhiều chất phytochemical có đặc tính chống viêm và có thể giúp giảm đau. Vì vậy, từ xa xưa, người ta dùng nó để trị bệnh viêm khớp bằng cách xay lấy nước hoặc sử dụng chiết xuất cây tầm ma bôi trực tiếp lên các cơ bắp, khớp, giúp kháng viêm, giảm đau hiệu quả. Một nghiên cứu về tầm ma vào năm 2013 được công bố trên tạp chí Clinical Laboratory cho thấy các bệnh nhân tiểu đường loại 2 khi dùng chiết xuất cây tầm ma trong 3 tháng đã cải thiện được lượng đường trong máu. Một nghiên cứu khác cho thấy nó còn giúp điều hòa mạch máu, hỗ trợ tuyến tụy, khả năng kháng khuẩn khử trùng. Ngoài việc dùng để trị viêm, thì thời Hy Lạp cổ đại, người ta đã sử dụng cây tầm ma như một liều thuốc cầm máu, khử trùng vết thương. Một báo cáo vào năm 2018 chứng minh hoạt động kháng khuẩn của tầm ma với nhiều loại vi khuẩn. Hỗ trợ thúc sữa cho bà bầu sau sinh. Nó được xem là một vị thuốc giúp thúc sữa sau khi sinh và làm thảo mộc, chăm sóc sức khỏe phụ nữ. Tuy rằng có chức năng hỗ trợ sau sinh, nhưng nhiều nghiên cứu tranh cãi về việc dùng tầm ma trong quá trình mang thai vì có thể gây sảy thai và co thắt. Trị tuyến tiền liệt, prostate, phù, to, lành tính, giai đoạn 1 và giai đoạn 2. Lấy rễ khô, nấu sắc lên. Để 1,5 gram rễ trong 150 ml nước lạnh. Đun sôi, đun trong 1 phút, tắt lửa, ngâm trong 10 phút. Uống 1 ly 150 ml đấy. 3 hay 4 lần một ngày. Chữa rối loạn tiểu tiện do biếu tuyến tiền liệt. Lấy rễ cây, nấu sắc 30 gram cho đến 60 gram trong 1 lít nước để sôi trong 10 phút. Uống 2 ngày. Trị phong thấp, tầm ma 50 gram, nước 1 lít, đun sôi trong 10 phút, dùng trong 48 giờ giữa bữa ăn. Trị đau viêm khớp và phong thấp. Lá tươi, đắp lá tươi trong khoảng 30 giây trên chỗ đau có thể giảm đau viêm khớp. Còn quả của cây tầm ma thì dùng ngoài da chữa bệnh thấp khớp. Còn dùng để ăn thì dùng đọt và những lá non. Khi nấu sôi, nhiệt độ sẽ tiêu hủy tính độc của chất urtican. Sau khi sôi một dạo, dùng như rau xanh hoặc luộc hoặc nấu canh. Trong thời kỳ đói, người ta dùng thêm với cháo súp. Tầm ma là một loại rau xanh tốt, rất giàu chất sắt và sinh tố C. Nhưng lưu ý khi sử dụng tầm ma, mặc dù có lợi ích kể trên đấy, nhưng tầm ma lại gây ra những tác dụng phụ không mong muốn như đau bụng, bị tiêu chảy hoặc đổ mồ hôi. Ngoài ra, cây tầm ma có thể gây kích ứng, ngứa da nếu cầm trực tiếp do phần lông và gai có chứa chất kích ứng. Hơn nữa, tầm ma còn có thể gây tương tác hoặc giảm hiệu quả với một số thành phần của các loại thuốc trị bệnh như là lithium, thuốc trị bệnh tiểu đường, thuốc trị cao huyết áp, thuốc an thần, thuốc chống đông máu, warfarin.